Mẹ Quyên ơi, mẹ Quyên bây giờ là mấy giờ hả? Không mà còn nằm ở đây ngủ nữa. Cái gì mà sùm dạ, Tết không cho người ta ngủ trưa hả? Mới 12 giờ chứ mày. Bây giờ mẹ Quyên cho con đi học lại liền đi. Có bị khùng không? Bây giờ người ta nghỉ Tết hết rồi, ai mà dạy? Dạ thì mẹ Quyên đã cái trường nào mà không có nghỉ Tết học đâu, đi qua Tết học đâu, học trường đó đâu, không học trường này nữa đâu. Ủa, ngộ à, này bị gì vậy ta? Con nít người ta nôn nghỉ Tết muốn chết mà con gâu này nó bị gì ta ơi? Mẹ Quyên có thấy ai mà 12 giờ chưa còn nằm ngủ không có lo cơm nước gì cho chồng con không? Bình thường giờ này học đâu đi học thì đã có đồ ăn rồi, bây giờ ở nhà cái bụng đói meo kêu ọt ọt nãy giờ. Ủa, con đó thì con không biết đi kêu ba đi hả? Sao cái gì cũng nạnh mẹ Quyên hết trơn vậy? Ba đã cực khổ đi làm kiếm tiền về cho mẹ rồi thì mẹ ở nhà mẹ lo cơm nước đi có sao đâu mà mẹ còn làm biếng nữa. Ở đó nói hay lắm, mai mốt lấy vợ đi rồi biết rồi thấy cái cảnh. Dĩ nhiên sau này ổng đâu sẽ không lấy một người vợ như mẹ rồi. Một người vợ không biết làm gì lại còn không biết nấu ăn cho chồng con thì chắc chắn ổng đâu sẽ không lấy.